Chương 2: Nghệ thuật chăn trâu. Hôm nay trời mát, sau bữa cơm trưa ăn trong quán niệm, các vị khất sĩ lặng lẽ đi rửa bát của mình và đem trải tọa cụ ngoài trời, ngồi quay quần quanh Phật. Tu viện Trúc Lâm có rất nhiều sóc, chúng quanh quẩn bên các thầy, không có vẻ gì làm sợ hãi. Nhiều con sóc leo lên trên các thân tre, đưa mắt nhìn xuống. Cát Tường đưa mắt tìm La Hầu La. Chú thấy La Hầu La ngồi ngay trước mặt Phật. Chú rón rén đến trải tọa cụ bên cạnh La Hầu La và nghiêm chỉnh ngồi xuống trong tư thế hoa sen. Không khí thật trang nghiêm, không ai nói cho ai lời nào, nhưng Cát Tường biết rằng ai cũng đang theo dõi hơi thở trong khi chờ đợi Phật mở lời chỉ dạy. Phật ngồi trên một chiếc chõng tre cao hơn mọi người chừng vài gang tay để mọi người có thể nhìn thấy. Người ngồi ung dung và uy nghiêm như một con sư tử chúa ngồi trong bầy sư tử. Người đưa mắt nhìn đại chúng một cách từ hòa. Rồi cái nhìn của người dừng lại nơi Cát Tường và La Hầu La. Bỗng nhiên Phật mỉm cười, người cất tiếng: "Hôm nay tôi muốn nói chuyện với đại chúng về việc chăn trâu. Và thế nào là một em bé chăn trâu giỏi? Một em bé chăn trâu giỏi là một em bé có thể dễ dàng nhận ra được trâu của mình, biết hình tướng của mỗi con, biết cách cọ xát tắm rửa cho trâu, biết chăm sóc những vết thương của trâu, biết đốt khói trâu để trâu không bị muỗi đốt, biết tìm đường đi an toàn cho trâu, biết thương yêu trâu, biết tìm bến tốt để cho trâu qua sông, biết tìm chỗ có cỏ non và nước uống cho trâu, biết bảo trì những vùng thả trâu, và cuối cùng là biết để cho những con trâu lớn làm gương cho những con trâu nhỏ." Ngừng một lát, Phật tiếp: "Này các vị khất sĩ, một vị khất sĩ giỏi cũng phải làm tương tự như một em bé chăn trâu. Nếu em bé chăn trâu biết nhận ra được trâu của mình, thì người xuất gia cũng phải biết nhận ra được những yếu tố tạo nên sắc thân của mình. Nếu em bé chăn trâu biết được hình tướng của mỗi con trâu trong đàn trâu của mình, thì người xuất gia cũng phải thấy được những hành động nào của thân, của miệng và của ý là những hành động đáng làm, và những hành động nào là những hành động không đáng làm. Nếu một em bé chăn trâu biết cách cọ xát tắm rửa cho trâu, thì người xuất gia cũng phải biết buông xả và gột rửa khỏi thân tâm những tham dục, si mê và hờn quá." Trong khi Phật nói những lời trên, mắt Phật không rời Cát Tường. Cát Tường có cảm tưởng rằng chú là nguồn cảm hứng của những lời mà Phật đang nói. Chú nhớ rằng ngày xưa chú đã được ngồi bên Phật hàng giờ, và Phật đã từng hỏi chuyện chú một cách tỉ mỉ về công việc chăn trâu và cắt cỏ. Vốn là một vị hoàng thái tử xuất thân, làm sao Phật có thể biết rõ như thế về nghề chăn trâu, nếu như chính chú đã không kể hết những chuyện đó cho người nghe? Phật vẫn nói, tiếng người vừa rõ vừa trong. Tuy người chỉ nói giọng bình thường, tiếng của người vẫn vọng ra rành mạch từng âm, không ai là không nghe thấy. Nếu em bé chăn trâu biết chăm sóc các vết thương của trâu, thì người xuất gia cũng phải biết hộ trì 6 căn của mình là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý, để cho 6 đối tượng, tức là 6 trần, không thể lung lạc được mình. Nếu em bé chăn trâu biết cách đốt khói trâu để trâu khỏi bị muỗi đốt, thì người xuất gia cũng phải đem đạo lý giải thoát để dạy cho những người xung quanh, để họ tránh được những khổ đau dằn vặt trong thân tâm họ. Nếu em bé chăn trâu biết tìm đường đi an toàn cho trâu, thì người xuất gia cũng phải biết tránh những con đường đưa tới danh lợi, sắc dục, quán rượu và hí trường. Nếu em bé chăn trâu biết thương yêu trâu, thì người xuất gia cũng phải biết quý trọng những niềm an vui do thiền tập đưa tới. Nếu em bé chăn trâu biết tìm bến tốt cho trâu qua sông,
thì người xuất gia cũng phải biết nương vào diệu lý bốn sự thật để biết bến biết bờ. Nếu em bé chăn trâu biết tìm chỗ có cỏ non và nước uống cho trâu, thì người xuất gia cũng phải biết rằng bốn lãnh vực quán niệm là mảnh đất tốt nhất để làm phát sinh giải thoát. Nếu em bé chăn trâu biết bảo trì những vùng thả trâu, không tàn hại phá phách môi trường nuôi trâu, thì người xuất gia cũng phải cẩn thận và dè dặt trong việc tiếp xúc với quần chúng và thu nhận của cúng dường. Nếu em bé chăn trâu biết dùng những con trâu lớn làm gương cho những con trâu nhỏ, thì người xuất gia cũng phải biết nương vào đức hạnh và kinh nghiệm của các bậc thầy đi trước. Một vị khất sĩ biết làm đúng theo 11 điều vừa nói thì có thể đạt đến quả vị La Hán trong vòng 6 năm tu học. Vị khất sĩ trẻ tuổi Cát Tường lấy làm kỳ lạ. Những điều Chúa nói với Phật cách đây 10 năm, Phật vẫn còn nhớ hết. Người đã nhắc lại với tất cả những chi tiết và còn đem áp dụng vào việc tu học của người khất sĩ. Tuy Phật đang dạy giáo lý chung cho đại chúng, nhưng Chúa có cảm tưởng là Phật đang dạy riêng cho một mình Chúa. Chúa nhìn đăm đăm vào mặt Phật, hai mắt không rời khỏi người. Những lời Phật dạy thật hàm súc. Những danh từ như 6 căn, 6 trần, 4 sự thật và 4 lãnh vực quán niệm mà Phật đã sử dụng trong bài pháp thoại, Cát Tường chưa hiểu được tường tận. Chú tự bảo là sẽ nhờ chú La Hầu La giảng giải cho, nhưng chú có cảm tưởng là dù sao chú cũng đã hiểu được khái quát những lời Phật dạy. Chú sẽ ôn lại những điều được học hôm nay với chú La Hầu La. Nhưng Phật đã lại lên tiếng. Người giải thích thêm về việc chọn con đường an toàn cho trâu đi. Nếu con đường có quá nhiều gai góc, trâu có thể sẽ bị thương, và những vết thương có thể làm độc. Nếu em bé chăn trâu không biết cách trị thương cho trâu, thì trâu có thể bị lên cơn sốt và lăn ra chết. Sự tu học cũng giống như thế. Không tìm chánh đạo mà đi thì sẽ bị thương tích trong thân thể và tâm hồn. Những vết thương do các độc tố tham, sân si làm cho ung thối sẽ có thể làm hư hỏng cả sự nghiệp giác ngộ. Phật ngừng nói. Người ra dấu cho Cát Tường lại gần người. Cát Tường vâng lời, đến đứng chắp tay búp sen bên Phật. Phật tươi cười giới thiệu chú với đại chúng. Người nói, 10 năm trước tôi đã được gặp chú Cát Tường trong rừng Gai Gia trước ngày thành đạo. Chính chú Cát Tường đã cho tôi những nắm cỏ cu sa để trải làm tọa cụ mà ngồi với cội cây bồ đề. Hồi đó chú mới 11 tuổi. Những điều mà tôi biết về nghệ thuật chăn trâu là do chú dạy cho tôi hồi đó. Tôi biết Cát Tường đã là một em bé chăn trâu giỏi, và tôi tin tưởng rằng vị khất sĩ Cát Tường hôm nay cũng sẽ là một vị khất sĩ giỏi trong ngày mai. Mọi con mắt đổ dồn về phía Cát Tường. Chú biết là hai tai và hai má chú đang đỏ bừng. Mọi người chắp tay búp sen để chào chú. Chú cúi đầu chắp tay đáp lễ. Phật kết thúc buổi pháp thoại bằng cách yêu cầu chú La Hầu La lặp lại những phép quán niệm hơi thở. Chú La Hầu La đứng dậy chắp tay. Chú đọc rành mạch từng phép, giọng chú sang sảng như tiếng chuông đồng. Đọc xong, chú lại chắp tay cung kính xá đại chúng. Phật đứng dậy, người trở về an tranh, đại chúng giải tán. Mọi người thu xếp tọa cụ và trở về vị trí của mình. Tại tu viện Trúc Lâm, không phải ai cũng cư trú trong các tịnh xá. Có nhiều vị khất sĩ ngồi thiền và ngủ ngay dưới các bụi tre. Chỉ khi nào trời mưa, các vị mới xếp tọa cụ và tìm vào ẩn mưa ở các tăng xá hoặc ở các giảng đường.
Cát Tường được thầy Xá Lợi Phất cho phép ở chung một liêu với chú La Hầu La. Năm nay chú La Hầu La đã chững chạc rồi, nên không còn phải ngủ chung một liêu với thầy Y Chí Sư như những năm còn bé. Cát Tường rất sung sướng được thân cận với chú La Hầu La. Chú thầm cảm ơn vị Y Chí Sư. Thầy Xá Lợi Phất hiểu chú không kém gì Phật. Hèn gì ai cũng nói thầy là học trò lớn của người. Chiều nay sau giờ thiền tọa, Cát Tường tập đi kinh hành một mình. Chú chọn một con đường vắng trong tu viện để khỏi phải gặp nhiều người. Trong lúc kinh hành, chú không được nhất tâm cho lắm, bởi vì chú đã bắt đầu cảm thấy nhớ nhà và nhớ các em. Hình bóng con đường làng dẫn ra bờ sông hiện rõ trong trí. Hình bóng của bé Hima đang cúi mặt xuống gần như khóc. Hình bóng của thằng Trupa một mình chăm sóc đàn trâu đông đảo của ông Rampul. Chú cố xua đuổi những hình ảnh ấy đi để chú tâm vào bước chân và hơi thở. Nhưng thỉnh thoảng các hình bóng ấy lại lãng vãng trở về. Chú hơi giận chú là đã không hết lòng tu học, đã không xứng đáng với lòng tin cậy của Phật. Chú định bụng sau giờ thiền hành sẽ đi tìm chú La Hầu La để hỏi thêm về phương pháp nhiếp tâm. Vả lại còn mấy điều Phật dạy hồi trưa mà chú chưa ghi nhận được kỹ càng. La Hầu La chắc chắn là có thể giúp chú. Nghĩ đến La Hầu La, chú thấy vững tâm hơn, và tự nhiên tâm trí của chú trở nên định tĩnh. Giờ đây chú đã có thể tập trung được tâm ý vào hơi thở và bước chân một cách dễ dàng hơn trong việc thực tập thiền hành. Cát Tường chưa kịp đi tìm La Hầu La thì La Hầu La tìm đến chú. La Hầu La kéo chú xuống ngồi bên một gốc tre. Hồi xế trưa tôi có gặp thầy Ananda. Thầy đã được nghe Phật giới thiệu về chú, và thầy rất muốn gặp chú để được nghe chú kể chuyện ngày xưa. Cái chuyện hồi còn bé và chú đã được gặp Phật như thế nào đó. Thầy Ananda là ai vậy hả chú? Thầy là một vị dương tử dòng họ Thích Ca và là em chú bác của Phật. Thầy xuất gia đã 7 năm nay. Thầy học giỏi lắm và rất được Phật thương. Thầy thường để tâm săn sóc đến sức khỏe của Phật. Chú biết không, thầy mời anh em mình chiều mai đến thảo am của thầy Đàm Đạo. Tôi cũng rất muốn được nghe chú kể chuyện Phật hồi người còn tu ở rừng Gây Gia. Ủa, Phật chưa kể cho chú nghe sao? Có chứ, nhưng người chỉ kể sơ lược thôi. Tôi tin chắc là chú có rất nhiều chuyện hay để kể lại. Chuyện thì cũng không có gì nhiều đâu, nhưng nhớ được điều gì tôi sẽ kể lại điều ấy. Thầy Ananda có dễ thương không? Tôi thấy ngại quá. Dễ thương lắm và hiền lắm. Tôi đã có nói sơ lược về chú và về gia đình chú cho thầy ấy nghe. Thầy ấy tỏ vẻ ưa thích lắm. Thôi ha, chúng ta sẽ gặp nhau lại vào ngày mai, vào giờ đi khất thực. Tôi phải đi giặt y cho kịp khô. La Hầu La đứng dậy, Cát Tường kéo áo bạn. Chú ngồi chơi thêm chút nữa đi, tôi có mấy điều muốn hỏi chú. Hồi sáng Phật dạy rất rõ về 11 điều mà một vị khất sĩ cần phải làm theo. Tôi đã không ghi nhớ hết đủ 11 điều, vậy nhờ chú chỉ bảo lại cho tôi. Hồi chiều tôi cũng có nhẩm lại 11 điều ấy, nhưng mà tôi cũng chỉ nhớ được có 9 điều thôi. Tôi tính vậy nhé. Ngày mai gặp thầy Ananda, chúng ta sẽ nhờ thầy ấy nhắc lại. Có chắc là thầy Ananda nhớ được hết không? Chắc chứ. Ai chứ thầy Ananda thì 111 điều thầy cũng nhớ, chứ đừng nói chi 11 điều. Chú mới tới thành ra không biết thầy Ananda đó thôi. Thầy có một trí nhớ kinh khiếp lắm. Ở đây không người nào là không phục. Những điều mà Phật nói, thầy ấy có thể trùng tuyên lại vắn vách không sót một chi tiết nào. Ai cũng xưng tụng thầy là đệ nhất đa văn đó. Hễ ai quên một điều gì mà Phật đã dạy thì người ấy lại tìm đến thầy Ananda. Ở đây lâu đi rồi chú sẽ biết. Lâu lâu đại chúng lại tổ chức một buổi học ôn và mời thầy Ananda trùng tuyên lại những bài dạy căn bản của Phật. Vậy thì chúng ta may mắn quá. Chúng ta đợi đến chiều mai vậy. Mà quên, tôi lại định hỏi chú
làm thế nào để nhiếp tâm trong khi đi kinh hành? Chú muốn nói là trong khi đi kinh hành chú cứ nghĩ đến những chuyện khác phải không? Hẳn là chú nhớ tới các em chú ở nhà. Cát Tường nắm tay bạn. Sao chú thông minh quá à? Quả thật tôi có nghĩ đến các em ở nhà. Chiều hôm nay sao tôi thấy nhớ nhà quá à? Tôi rất hối hận là đã không nhất tâm với việc tu học. Tôi cảm thấy xấu hổ với Phật và xấu hổ với chú lắm. La Hầu La cười. Chú đừng cảm thấy xấu hổ. Hồi tôi mới đi theo Phật, tôi cũng nhớ mẹ, nhớ ông nội và nhớ bà dì của tôi lắm. Có nhiều đêm á, tôi nằm úp mặt vào vách khóc một mình. Tôi biết mẹ tôi, ông nội và bà dì của tôi cũng nhớ tôi lắm. Nhưng mà không sao đâu, lâu ngày thì quen đi à. La Hầu La cùng kéo Cát Tường đứng dậy. Chú ôm ngang hông Cát Tường một cách thân ái. Các em của chú dễ thương lắm, chú nhớ nhà là phải. Nhưng rồi chú cũng sẽ quen đi như tôi thôi. Ở đây chúng ta có nhiều chuyện phải làm lắm, phải tu và phải học. Có dịp tôi sẽ kể chuyện mẹ tôi, ông nội tôi và bà dì của tôi cho chú nghe. Mà chú có muốn nghe không? Cát Tường nắm chặt bàn tay của La Hầu La trong hai bàn tay mình. Chú gật đầu. Hai bạn chia tay. La Hầu La đi gặt y, Cát Tường đi tìm chổi quét lá tre xung quanh các tịnh xá và gom lá tre lại từng đống.